Tiếng Anh khi bạn cần tìm đường. Excuse me, can you help me? I'm lost. Xin lỗi, bạn có thể giúp tôi được không? Tôi bị lạc rồi. Excuse me, can you help me? I'm lost. Excuse me, can you help me? I'm lost. Excuse me, can you help me? I'm lost. I'm looking for this address. Could you tell me how to get there from here? Tôi đang tìm địa chỉ này. Bạn có thể chỉ cho tôi cách đi đến đó từ đây không? I'm looking for this address. Could you tell me how to get there from here? I'm looking for this address. Could you tell me how to get there from here? I'm looking for this address. Could you tell me how to get there from here? I'm not familiar with this area. Can you point me in the right direction? Tôi không quen thuộc với khu vực này. Bạn có thể chỉ tôi hướng đi đúng được không? I'm not familiar with this area. Can you point me in the right direction? I'm not familiar with this area. Can you point me in the right direction? I'm not familiar with this area. Can you point me in the right direction? Is there a landmark nearby that I can use to orient myself? Có địa danh nào gần đây mà tôi có thể dùng để định hướng không? Is there a landmark nearby that I can use to orient myself? Is there a landmark nearby that I can use to orient myself? Is there a landmark nearby that I can use to orient myself? Could you please write down the directions for me? Bạn có thể ghi lại hướng dẫn chỉ đường cho tôi được không? Could you please write down the directions for me? Could you please write down the directions for me? Could you please write down the directions for me? I'm a bit slow with directions, so please be patient with me. Tôi hơi chậm hiểu đường đi, vậy nên bạn hãy kiên nhẫn với tôi nhé. I'm a bit slow with directions, so please be patient with me. I'm a bit slow with directions, so please be patient with me. I'm a bit slow with directions, so please be patient with me. Thank you so much for your help. Cảm ơn bạn rất nhiều về sự giúp đỡ của bạn. Thank you so much for your help. Thank you so much for your help. Thank you so much for your help. Would you mind double checking these directions for me? Bạn có phiền kiểm tra lại hướng dẫn đường đi này cho tôi không? Would you mind double checking these directions for me? Would you mind double checking these directions for me? Would you mind double checking these directions for me? Vậy là hết bài. Bạn thắc mắc điều gì về tiếng Anh? Nói mình nghe trong phần bình luận bên dưới. Mình là Dĩ Lê và đây là EngBits. Hẹn gặp bạn lần sau.